Mến chào toàn thể quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Ngay sau đây sẽ là những tin tức nổi bật trong tuần. Mở đầu sẽ là bản tin chăn nuôi quốc tế. Trung Quốc đẩy mạnh ổn định năng lực chăn nuôi lợn ở mức hợp lý. Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Trung Quốc đã tập trung vào việc điều chỉnh năng lực sản xuất và ổn định chính sách để thúc đẩy thực hiện nhiều chính sách và biện pháp trong chăn nuôi. Chất lượng ngành chăn nuôi lợn được cải thiện rõ rệt, nền tảng ổn định sản xuất, cung ứng ngày càng vững chắc. Tăng cường các biện pháp hướng dẫn và tiêu chuẩn hóa việc thúc đẩy chăn nuôi lợn, triển khai kế hoạch thực hiện quy định năng lực chăn nuôi lợn tạm thời và hướng dẫn người chăn nuôi giảm năng lực sản xuất một cách hợp lý. Phát huy tối đa vai trò của cơ chế phối hợp nhằm ổn định ngành chăn nuôi lợn. Hợp tác với Ủy ban Cải cách và Phát triển Quốc gia, Bộ Tài nguyên, Bộ Sinh thái và Môi trường, Bộ Thương mại, Ngân hàng và Ngân hàng Trung Quốc trước đây. Ủy ban điều tiết bảo hiểm và các bộ phận liên quan khác phân tích, đánh giá tình hình sản xuất, đồng thời nghiên cứu các chính sách hỗ trợ dài hạn nhằm ổn định bảo vệ môi trường, tài chính, bảo hiểm, nhằm đảm bảo nguồn cung ổn định và trật tự trên thị trường. Ý kiến hướng dẫn kỹ thuật về nâng cao chất lượng, hiệu quả và giảm chi phí trong chăn nuôi lợn được xây dựng và ban hành nhằm giúp các hộ chăn nuôi vừa và nhỏ cải thiện trình độ quản lý và cho ăn tiết kiệm chi phí chăn nuôi và giảm tổn thất. Trong bước tiếp theo, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ tuân thủ cách tiếp cận hai hướng về quy định sản xuất và điều tiết thị trường, tối ưu hóa và cải thiện kế hoạch thực hiện quy định năng lực sản xuất lợn, thực hiện chính sách hướng dẫn cảnh báo sớm sản xuất, đẩy mạnh ổn định năng lực chăn nuôi lợn ở mức hợp lý, ổn định và hoàn thiện các chính sách hỗ trợ dài hạn, nâng cao năng lực cạnh tranh của toàn chuỗi ngành, củng cố hơn nữa nền tảng chăn nuôi lợn và cung ứng thị trường. Dự đoán thị trường thịt lợn năm 2024. Su Zhenjiang tin rằng số lượng lợn sống được bán và nhập khẩu thịt lợn có thể giảm nhẹ vào năm 2024. Lượng lợn giết mổ dự kiến giảm 1-2%, nhập khẩu thịt lợn dự kiến giảm nhẹ ở mức 1,5 đến 1,6 triệu tấn. Điều này sẽ dẫn đến mối quan hệ cung cầu được cải thiện, nhu cầu tiêu dùng tăng lên, giá trung bình của lợn sống sẽ tăng và chăn nuôi sẽ đạt được lợi nhuận nhỏ. Đánh giá về nguồn cung thịt lợn trong năm nay, mức tiêu thụ thịt lợn là gần 60 triệu tấn và mức tiêu thụ bình quân đầu người dự kiến sẽ vượt 42 kg trên người. Nhu cầu tiêu dùng bị ảnh hưởng bởi các yếu tố như quy mô gia đình, mức thu nhập, sở thích tiêu dùng và nhu cầu tiêu dùng đang tăng trưởng tích cực, còn tiêu dùng đang tăng trưởng thụ động. Su Zhenjiang phân tích và đánh giá rằng mức tiêu thụ thịt lợn trong tương lai sẽ bị hạn chế. Mức thu nhập không chỉ ảnh hưởng đến xu hướng cơ cấu tiêu dùng thịt lợn chung và dài hạn, mà còn ảnh hưởng trực tiếp đến giá thịt lợn trong ngắn hạn. Tiếp theo chương trình là bản tin nổi bật trong nước tuần qua. Năm 2023, nhiều dịch bệnh nguy hiểm được kiểm soát. Trong năm 2023, Cục Thú y đã kiểm soát tốt các loại dịch bệnh nguy hiểm trên đàn vật nuôi, nhất là bệnh cúm gia cầm, tai xanh, lở mồm long móng, viêm da nổi cục, tạo điều kiện thuận lợi cho chăn nuôi phát triển, đảm bảo nguồn cung thực phẩm cho tiêu dùng trong nước và đẩy mạnh xuất khẩu động vật, sản phẩm động vật. Về tình hình dịch bệnh, từ đầu năm đến ngày 18 tháng 12 năm 2023, cả nước đã xảy ra 714 ổ dịch tả heo châu Phi tại 45 tỉnh, thành phố, buộc tiêu hủy 34.551 con heo. So với cùng kỳ năm trước, số ổ dịch giảm hơn 49%, số heo phải tiêu hủy tại các ổ dịch giảm 48%. Hiện nay có 110 xã thuộc 25 tỉnh chưa qua 21 ngày. Cả nước đã xảy ra 20 ổ dịch cúm gia cầm, cúm A H5N1 tại 17 huyện của 11 tỉnh, thành phố. Số gia cầm mắc bệnh, chết và tiêu hủy là 36.606 con. So với năm 2023, số ổ dịch giảm 59%, số gia cầm bị tiêu hủy giảm 64%. Hiện cả nước không có ổ dịch. Ngoài ra, các bệnh thông thường khác trên gia súc và gia cầm được phát hiện và kiểm soát tốt, không gây thành dịch lớn. Theo Cục trưởng Cục Thú y Nguyễn Văn Long, đến nay cả nước có 3.940 cơ sở vùng được chứng nhận an toàn dịch bệnh tại 57 tỉnh, thành phố. Trong đó, 1.401 chứng nhận được cấp cho cơ sở gia cầm, 2.490 chứng nhận cho gia súc và 49 chứng nhận cho chó, mèo. Vaccine ASF, điểm sáng của ngành nông nghiệp năm 2023. Theo báo Người chăn nuôi, nghiên cứu, sản xuất thành công và xuất khẩu vaccine thương mại phòng bệnh dịch tả heo châu Phi đã được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn lựa chọn và đánh giá là một trong 6 điểm sáng
thành tích nổi bật của ngành nông nghiệp trong năm 2023. Tính đến nay, số lượng vaccine ASF được sản xuất là khoảng 4,5 triệu liều, trong đó công ty cổ phần thuốc thú y Trung ương Naveco là 1,2 triệu liều và công ty cổ phần Avac Việt Nam là 3,3 triệu liều. Số lượng vaccine cung ứng sử dụng từ khi cấp giấy chứng nhận lưu hành và sau khi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn có công văn số 4870 BNNTI là hơn 1,5 triệu liều. Trong đó, 207.339 liều vaccine Navet ASF-Vax được sử dụng tại 35 tỉnh, thành phố. Trên 1,3 triệu liều vaccine Avac ASF-Live được sử dụng tại 45 tỉnh, thành phố. Đáng chú ý, ngay sau khi được phép lưu hành rộng rãi tại Việt Nam, công ty Avac đã xuất khẩu 300.000 liều vaccine ASF sang Philippines. Ngoài ra, các đối tác từ Indonesia, Malaysia, Myanmar, Ấn Độ đã ký kết hợp đồng mua vaccine ASF do công ty Avac Việt Nam sản xuất. Ông Nguyễn Văn Long, Cục trưởng Cục Thú y khẳng định, vaccine ASF là một trong các biện pháp phòng bệnh ASF rất quan trọng, cần được sử dụng đúng và kết hợp song hành với các biện pháp chăn nuôi an toàn sinh học. Hiện nay, các nhà khoa học Việt Nam đang tập trung nghiên cứu phát triển vaccine ASF thế hệ mới để có thể sớm nhất sử dụng trên đàn heo ở các lứa tuổi khác nhau như heo nái, heo đực giống. Thịt bò nội thua ngay trên sân nhà. Từ đầu năm đến nay, giá thịt bò hơi luôn ở mức thấp. Mọi năm, vào dịp cuối năm, thị trường tiêu thụ thịt bò thường tăng cao khi chuẩn bị cho Tết Nguyên đán. Nhưng năm nay, giá thịt bò hơi bán tại trại của nông dân đang ở mức dưới 70.000 đồng trên kg, thấp hơn nhiều so với giá thành sản xuất. Một trong những nguyên nhân chính khiến giá thịt bò hơi trong nước rơi vào cảnh dội chợ, rớt giá là do thịt trâu, bò ngoại được nhập khẩu ồ ạt về Việt Nam. Bên cạnh đó, nạn nhập lậu bò sống nguyên con qua đường biên giới đang gây tổn hại nặng nề cho người chăn nuôi trong nước. Đảm bảo nguồn cung thịt lợn cho thị trường cuối năm. Theo Cục Chăn nuôi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đến nay tổng đàn lợn cả nước đạt 30,3 triệu con, tăng 4,2% so với cùng kỳ năm ngoái. Trong đó, lợn hơi đạt 4,68 triệu tấn. Vì vậy, dự báo sẽ không thiếu nguồn cung thịt lợn, chưa kể nguồn thực phẩm khác như thịt gà, thịt bò, trứng, thủy hải sản, v.v. Đảm bảo đầy đủ thực phẩm cho thị trường cuối năm và Tết Nguyên đán 2024. Tuy nhiên, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương cùng các địa phương vẫn cần tăng cường giám sát, diễn biến nguồn cung cầu các mặt hàng thịt lợn nhằm tránh xảy ra đột biến cục bộ về giá, không để giá lợn tăng nóng, ảnh hưởng đến mục tiêu kiểm soát kinh tế vĩ mô của nhà nước, nhất là thời điểm nhạy cảm của thị trường vào dịp cuối năm và Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024. Thức ăn chăn nuôi trong nước tiến tới tự chủ nguồn cung. Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn ước tính, năm 2023, Việt Nam nhập khẩu khoảng 10,5 triệu tấn các loại thức ăn chăn nuôi và nguyên liệu, với trị giá khoảng 5,1 tỷ USD. Trong đó, xuất khẩu chỉ đạt khoảng 1,2 tỷ USD. Như vậy, thâm hụt thương mại của ngành thức ăn chăn nuôi lên tới 3,9 tỷ USD trong năm 2023. Cục Chăn nuôi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, khó khăn lớn nhất hiện nay của ngành thức ăn chăn nuôi là năng lực sản xuất nguyên liệu trong nước phục vụ cho ngành chăn nuôi còn hạn chế, phụ thuộc nhiều vào nguyên liệu nhập khẩu. Ước tính, nguyên liệu thức ăn chăn nuôi nhập khẩu chiếm khoảng 65% tổng nhu cầu nguyên liệu thức ăn chăn nuôi trong nước. Việt Nam có lợi thế về sản xuất gạo, chiếm 8,4% sản lượng của thế giới, có khả năng thay thế một phần ngô làm thức ăn chăn nuôi. Tuy nhiên, khi thay thế ngô bằng thóc gạo, hiệu quả kinh tế đã giảm tới 33,2% do giá thóc gạo cao hơn giá ngô. Năm 2023, giá thóc gạo tăng cao, ngay cả giá cám gạo cũng trở nên đắt đỏ đối với nguyên liệu thức ăn chăn nuôi. Ngoài ra, Việt Nam cũng có một số sản phẩm phụ phẩm từ quá trình chế biến thủy sản, giết mổ gia súc gia cầm như mỡ cá, bột cá, v.v. làm thức ăn chăn nuôi nhưng số lượng không đáng kể. Nhằm giải quyết vấn đề cấp bách trên, mới đây Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang đã ký quyết định 1625 QĐ-TT phê duyệt đề án phát triển công nghiệp chế biến thức ăn chăn nuôi đến năm 2030. Đề án nêu lên định hướng phát huy tiềm năng sẵn có, tăng cường hơn nữa năng lực sản xuất, chế biến thức ăn chăn nuôi trong nước, đảm bảo chất lượng, an toàn thực phẩm và hạ giá thành sản phẩm, giảm tỷ trọng nhập khẩu nguyên liệu thức ăn trong chăn nuôi.
Tin tức vừa rồi đã khép lại bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng Chăn nuôi Việt Nam phát triển. Đây cũng là bản tin cuối cùng của năm 2023. Thay mặt ban biên tập chương trình, chúng tôi xin gửi lời chúc tới toàn thể quý bà con chăn nuôi. Lời chúc mừng năm mới 2024, chúc bà con một năm mới an khang thịnh vượng, chăn nuôi thành công. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại!